sau 2 tháng anh cầm quyết định này để anh lên lấy lại quyết định của cái kiểm định về đó. Anh cái này có ký sau biên bản nữa đó, nghĩa là hẹn anh này để lấy bên trong cái quyết định đó, trong quyết định thì em có ghi rõ là hình phạt bổ sung là tước quyền sử dụng đó anh đó. Thế chị lại phải viết cho em một cái giấy là bên chị đang giữ một em một cái quyết định cái đăng kiểm này, chứ giờ không viết được làm sao lên em viết được hỏi ai được đúng không? Hiện tại là em đang nói em là ghi bên lại thu tiền của anh là em đang ghi cái trước này này, sau 2 tháng sau 2 ngày sau là anh lấy cái quyết định này để cầm lấy là trong cái thức phạt là có cái trước của anh này, anh hiểu chưa? Chứ không có vấn đề gì đâu. Nhưng mà mình giữ cái này mà lại sao là không có cái biên bản tạm giữ cái này là nhỉ? Không, biên bản thì các anh vẫn ghi của anh là tạm giữ giấy phép và giấy kiểm định đúng không? Đúng rồi. Khi trong cái quyết định là có cái hình phạt bổ sung, tức là cái lỗi của anh mà thật tiền đã còn có hình phạt bổ sung. Đó, thì cái này sẽ anh sẽ về xem trong cái quyển xem cái nghị định của 46 ấy. Dạ, thì anh sẽ hiểu được là ngoài cái phạt tiền của anh thì lỗi của anh là có hình phạt bổ sung. Đấy, lỗi của anh là được quy định tại điểm H khoản 7 điều 30 thì sẽ bị tước quyền sử dụng giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường và đem kiểm định của phương tiện từ 01 tháng đến 03 tháng, trung bình là 02 tháng được quy định tại điểm H anh nhé. Nhưng mà là giờ là ý là giờ mà em đi xử phạt rồi em để em đi trên đường thì không có cái kiểm định như làm sao mà em đi được? Các chị phải viết cho em một cái giấy nào cho nó gia hạn cho em 1 ngày đến 2 ngày, còn xe em nó còn đi về nhà nữa, chứ giờ các chị làm thế này làm sao mà em đi về nhà được? Thì em mới bảo anh là em chỉ hẹn anh là cái quyết định này là do tổ chức ký thì anh chưa lấy được đúng không? Trong cái quyết định này thì có đây, còn nếu anh mà muốn biến đơn thi dư thì hiện tại là do anh nộp phạt và nhà em dư thì đang có cái tờ giấy này là bảo là đơn dư bánh đấy. Chị phải ghi cho em tờ giấy là công an huyện Nghi Xuân đang giữ cái tạm giữ đúng không? Tạm giữ cái đây là số đăng kiểm của em, chứ giờ đây là 1 tuần rồi đúng không? Em lên em lấy biên bản. Giờ chưa có các sếp chưa làm cho em cái quyết định xử phạt như thế này thì làm sao mà em ấy được? Em mới bảo anh là do anh đến quá thời hạn 7 ngày thì em chưa kiểm tra cái đăng ký xe của anh đúng không? Sao lại có 7 ngày được? Thế đó là các chị phải kiểm tra trước chứ. Chứ anh mới đến đúng không? Anh mới đến thì em mới bảo anh mới đến à? Thì em chưa kiểm tra được cái đăng ký xe của anh thì em chưa ra được quyết định của anh là lỗi của người phương tiện, người điều khiển hay là chủ xe nào đúng không? Thì anh đến đấy rồi thì em mới kiểm tra thì mới phạt được anh cái lỗi. Chứ giờ phạt thì phải ghi phạt cho em đúng không? Phạt thì phải ghi đầy đủ là đang giữ bên em một cái kiểm định chứ. Đầy đủ anh muốn cái chụp lại. Nhưng mà cái biên bản này nó hết rồi. Thì nó lên biên bản, đây là cái quyết định mà, Đây là cái quyết định đúng không? Đúng rồi. Đây là người cha ra quyết định này chưa có ký này. Chưa có ký thì em mới hẹn anh đăng ký tờ giấy của anh đó. Sau 2 ngày không có cái ảnh được, trên anh phải quên thì nhanh ký cho anh. Rồi. Cái này là giờ là nếu mà ra mà xe mà công an khác mà kiểm tra cái kiểm định thì em lấy cái kiểm định làm đi. Nếu quyết định nó cũng phải có hiệu lực trong mấy ngày chứ nó giờ nó ra quyết định giữ luôn là xe em ra đi không được lưu thông à? Đây, được quyền sử dụng để phạt xe đây, tất cả các tiền này là quyết định đấy. Ngày quyết định đến bao nhiêu ngày? 17 tháng 6 thì anh 12 tháng, 17 tháng 8 anh mới được nhận lại. Nhưng mà ý là chị mình lập như thế này thì giờ xe em là em đậu ngay đây luôn này, em không đi được nữa à? Em xe em còn cái gì đi lưu thông nữa đâu? Xe em làm sao có sổ kiểm định mà em lưu thông, nếu mà các chị quyết định xử phạt luôn đến thế này làm sao mà em lưu thông được nữa? Chứ giờ cái hàng xe hàng em 500 triệu như thế giờ các chị không có quyết định xử phạt của em. Nếu mà có cái quyết định em đem đến ngân hàng đúng không? Em đi đến em sẽ phải đi đến ngân hàng em quyết định em xử phạt. Chứ xong rồi về đây các chị quyết định là giữ đăng kiểm giữ các thứ thì bọn em biết đường em với sếp nào ký chứ. Để biết đường bây giờ xe hàng em 500 triệu như xe. Các chị giữ đăng kiểm giờ mai tí nó ra công an 51 kia nó lấy biên bản của nó kiểm tra xe em lấy cái gì em kiểm tra. Chị phải cho em 1 ngày chứ. Thời hạn thì em yêu cầu em 7 ngày. Thế sao mà các chị không nói là thời hạn của bên em cho các chị là 7 ngày đúng không? Chị cho em là 7 ngày đấy mà em lên đến 8-9 ngày đúng không? Em đến em xử phạt thì mà giờ mà vẫn chưa có quyết định xử phạt, chưa có ai ký vào cái quyết định xử phạt đấy. Nhưng mà anh giải thích cho anh hiểu không? Anh đến trước 7 ngày anh không tin được cái đăng ký xe thì em mới ra quyết định xử phạt cho anh được đúng không? Nhưng mà do anh đến muộn quá 7 ngày thì anh không kiểm tra được lỗi của anh là lỗi của người điều khiển hay lỗi của anh là lỗi của người chủ xe. Đúng không? Thì em mới nắm bắt ra quyết định anh được. Thì bây giờ đã quyết định cho anh xong rồi thì ngay bên như lãnh đạo lại đi họp trước ký cho anh được thì em mới hẹn anh đến là. Thì ngày hôm nay lãnh đạo đi họp thì lãnh đạo chị phải viết cho em cái giấy tay là đang giữ công an huyện Nghi Xuân đang giữ cái đăng kiểm định đúng không? Kiểm định có xe này đấy em đi về nhà chứ giờ em không có kiểm định em đi sao được? Thì giờ các sếp đi họp thì các sếp cũng phải viết cho em cái giấy. Thì em mới nói anh là em có cái này là anh nộp đã được tiền rồi này. Rồi. Nhá.
Và nhà em đang có ghi trên cái bảng này là đang cái để Đã tước quyền giấy phép lái xe này hả? Rồi. Sếp chưa ghi mà sếp chưa ký mà ai dám tước cái quyền giấy phép lái xe này của em? thì em ghi là cái lỗi của anh trong quyết định em. Đấy là lỗi thôi, chứ còn người ra quyết định chưa quý thì làm sao ai dám giữ cái giấy quyết định này, cái số đăng kiểm này của em? Nếu mà sếp ký lỗi đúng lỗi như thế em sẽ đồng ý để cái đăng kiểm này lại là em về. Nhưng mà giờ sếp chưa có thì làm sao mà ấy được? Không chỉ chị phải gia hạn cái biên bản này cho em chứ, đúng không? Chờ đấy là phải chờ đúng không? Rồi các chị bảo em chờ thì em chờ đấy, em sẽ chờ. Nhưng mà giờ cái xe hàng của em mà muộn là các chị phải chịu trách nhiệm cho em đấy. Vì là các chị hẹn cho em ngày em đến giờ đồng em đến mà. Nhưng mà anh có đủ đến đúng 2 đâu, anh hỏi đến đúng 2 đâu. Mình tìm hiểu về thoát với cả là anh yêu cầu anh cất điện thoại đi, anh ra với cổng là anh vào cổng anh thấy là khu vực cấm quay phim chụp ảnh chưa? Ý là trong này là không được phép quay phim chụp ảnh đúng không? Rồi anh ra ngoài cổng anh quay lại thì đúng không? Đúng. Nhưng mà mình có quay mình thì có ảnh hưởng gì không? Em tự quay. Đây em quay em mà. Không đưa làm sao được, quay đâu được.